Hello and welcome to another video by John này. Chào mừng các bạn một video khác của John này nha. So in this video, I and 4 students for my class IELTS 38, we are going to correct their writings. Chúng ta sẽ cùng sửa bài writing của các bạn lớp IELTS 38 này. And we have 6 essays today to correct. Có tổng cộng là 6 bài essay hôm nay lần nha. So this one is Cambridge 13, Test 3, Writing Test 2, right? Am I right? Dạ đúng rồi. Okay, correct. Okay. Đó, cuốn Cam 13, Test 3, Writing Test 2 nha mọi người. Okay, so I want to ask the class this. Have you watched both of my videos before you attempt to do this essay, class? Các bạn có coi hai cái video của thầy trước khi mà làm cái bài này chưa? Dạ đâu. And have you spent more time to rethink, to rewrite your essays? Các bạn có dùng thời gian để mà coi lại, xem lại, viết lại bài của các bạn không? No, just be honest with me. Did you do that? Did you try to rewrite the essay because there was a problem or something? Không. Oh, you should have, be more careful. Remember, writing is a very, very, very difficult skill to master. So you need to be as careful and as studious as possible. Nhớ nha, kỹ năng writing là nó khó kinh khủng lắm luôn, cho nên là các bạn phải thật là cẩn thận, làm thật cẩn thận, làm từ từ và phải học thật xuyên, thật chăm chỉ. Okay. So, hello, Mr. Uyên. Are you there? I'm Okay, here. great. We are about to do this one now. Okay, just a moment. Just a moment. Okay, so the title of this essay is like this. Some people say history is one of the most important school subjects. Other people think that in today's world, subjects like science and technology are more important than history. You are asked to discuss both of these views and give your own opinion. Of course, you have to discuss both of them. And you have to choose one view to follow, because it's like you have to choose either the first or the second. But because here they said give your own opinion, and they didn't ask you to choose one of them. So you can be in the middle, you can be impartial, of course. Cái bài này á, nó nói là một số người nói rằng lịch sử là một trong những môn học mà quan trọng nhất trong trường học. Một số người khác thì nghĩ rằng ở thế giới ngày nay, những môn như là khoa học và công nghệ thì là quan trọng hơn là lịch sử. Đề bài nó yêu cầu điều gì? Yêu cầu các bạn là phải tranh luận cả hai cách nhìn nhận này và cho cái ý kiến cá nhân của các bạn. Thì nó đâu có yêu cầu các bạn phải được chọn một trong hai thôi. No, nó không yêu cầu như vậy. Cho ý kiến cá nhân thì mình hoàn toàn có thể ở đứng giữa, trung lập cũng được, hoặc là chọn một trong hai đều được nha. Okay, so let's hope that we can do this one quickly and no major problems. Hy vọng các bạn sẽ không gặp phải những vấn đề lớn, không lạc đề, no out of topic. Okay. Dương is here. We have 6 people in the class now. Okay. All right, let's do Miss Van's essays now. Hello, Mr. Young. Hi, thầy. Oh, how are you? Fine. At the You moment. look very tired. What's the problem? Not really. Just my voice is a little bit lower. It's the storm. It's the weather. Yeah. Now, so let's do Miss Van essays now. It's controversial that history should be prioritized in schools curriculums. When you mention crucial fields like this, you are using an adjective to state your own opinion that science and technology are very important.
Khi mình viết như thế này, dùng cái tính từ crucial fields, những cái ngành mà tối cần thiết, ví dụ như là science technology, thì mình dùng cái tính từ này chứng tỏ là mình nêu một cái nhận định là tôi thấy cái này nó quan trọng hơn nhiều. Mình dùng tính từ này rồi. Okay, personally I'm of the opinion that the latter view seems to outweigh the previous. Okay, good. Looks good. Looks good. Nhìn có vẻ ổn. To be of greater importance. Dùng dạng danh từ của nó. Very good. You use the noun form. In terms of history, it's a study in many school. Undeniable benefits. From the ancient era in history. Wait, is it historical or historic, Miss Vân? Careful. Quên mất tiêu luôn. Historical means it belongs to history, but historic means it's important in history. Historical là thuộc về lịch sử, còn historic là quan trọng về lịch sử. Thì trong này là tài liệu lịch sử, đó chỉ là historical documents. I think what you want to say is historical documents. Be careful. Sketch from the ancient era in the historical documents. Because many countries, they have different origins, I think. So I think there should be plural in here. Nhiều đất nước thì sẽ có nhiều cái nguồn gốc, cho nên thầy nghĩ chỗ này là origins có S tốt hơn. Understanding hardship and sacrifice of ancestors. Ancestors of whom? I think it should be like hardship and sacrifice of their ancestors. The young would appreciate, you know, because it is not clear whose ancestor it is. Không rõ ràng là cái tổ tiên của ai, cho nên chỗ này ghi là their đi, để mà nhắc tới những cái người the young này. So we can use their ancestor to refer to the word, to the young people here. You know, make it clear. The young would appreciate the previous values. Những giá trị trước đó thì đúng không? I think like several different values. So this is which are present. Moreover, gaining lessons from mistakes in the past could help people avoid the same ones, I think. The same, it's quite... No, I don't think you should use the same in here. Similar one, it's better. Dùng cái tính từ similar nó ổn hơn, cái the same, you know. Similar one, so as to make the right decision in the future. For example, using nuclear bombs on Hiroshima, Japan could... Wait. Look at this one. Em dịch lại cái câu này đi. Just translate this one, you see there's a problem. Ví dụ, việc chủ động using nè. Nếu mà mình dùng cái động từ using này là mình là chủ động. Japan họ chủ động dùng cái nuclear bomb on Hiroshima là một điều không đúng sự thật. Phải là người Mỹ thả bom nguyên tử xuống Hiroshima, Japan bị lãnh mới đúng. Đó, vấn đề về logic này, you see this is a logic problem. Japan does not actively using nuclear bomb on Hiroshima. They did not, of course. So here, for example, ý em là Hiroshima ở đất nước Nhật Bản. You want to say that Hiroshima is a city in Dễ Japan. hiểu lầm quá thầy giờ. Đó, thấy chưa? Nó gây hiểu lầm là nó ảnh hưởng đến cái điểm số liền luôn á. If you cause confusion here, it can affect your CC score, coherence and cohesion score. Nó ảnh hưởng điểm CC đó nha. Điểm gì ta? Gì bỏ luôn Japan luôn thầy. Sự trôi chảy và ý nghĩa. Using nuclear bombs on...
When nuclear bombs were dropped on Hiroshima in Japan. Đó, thấy chưa? Nó đỡ hiểu lầm hơn không? Khi những quả bom nguyên tử được thả xuống Hiroshima ở Japan. Cái điều này nó nên đặt trong một cái mệnh đề quan hệ không xác định đi. Tại vì nó cung cấp một thông tin phụ thêm. This one should be put into a indefinite relative clause because it provides an extra information. Okay. Gì it is hả? Thì phải thêm chủ ngữ Tại với vì chỗ nếu is. mà chỗ này không đặt một mệnh đề quan hệ xác định và không để cái dấu phẩy đây thì là nó thành mệnh đề quan hệ xác định và cái chữ which này nó sẽ bổ nghĩa ngay cho chữ Japan trước đó. Mà nó lại không đúng. Japan đâu có tiêu hủy thành phố và để lại những gì mà độc hại đâu. Mà nó chính là nguyên cái điều trước này nó mới tiêu hủy thành phố, đúng không các bạn? Nhớ không? Mệnh đề quan hệ không xác định có dấu phẩy ở đây. Nó có thể nhắc tới nguyên cả một cái ý trước đó hoặc là cái ý nằm xa đó chứ không có nói một cái danh từ đứng trước đó như thế này. Đó là cái nhiệm vụ của mệnh đề quan hệ xác định rồi. Remember what indefinite relative clauses are used for? It can be used to refer to the whole idea or the whole sentence before that. But for definite relative clause, it's only referred to the noun before it. Careful. Cẩn thận nha. Mấy cái vụ đó là mình phải biết nha. You need to know that. Okay. Which destroyed city and left poisonous. Hai chữ N này. Dư này sang chính tả. This is typo mistake. The poisonous radiant. Is it radiant or radiation? Radiant means it's an adjective that means it spread around. Nó một tính từ, radiant là một tính từ có nghĩa là nó tỏa ra khắp. Nhưng mà từ trường hợp đây phải là radiation mới đúng. The right word is radiation. To the following generation is a lesson. Cẩn thận, cái lesson có một chữ S thôi nha. Cái từ này đọc là lesion. You know what lesion is? Careful. If you check this word out, you could see what it means. Here. Lesion is an injury to the person's body or to an organ inside their body. Một cái vết thương với cơ thể người ta gọi là lesion, hoặc là một cái vết thương với một cái cơ quan bên trong cơ thể nó gọi là lesion. Careful. But the word you're trying to use here is lesson. Ý em là bài học. Đó. Oh. See, this is lesson, not lesion, you see. Just a typo mistake, it can produce confusion because it creates another word with different meaning. Chỉ là một cái typo mistake, một cái lỗi về đánh máy thôi mà nó gây ra tạo ra một cái từ khác. Nó có thể gây hiểu lầm mà nó có ảnh hưởng đến cái điểm số. Đó các bạn thấy không? Đó là lý do tại sao mình nói phải cẩn thận là vậy. That's why I told you have to be careful, you know. It can affect your score dearly. It's a lesson of war crime. Wait, một bài học của tội ác chiến tranh. It's a lesson of war crime. Đúng rồi thầy. It is a war crime, yes, but I don't think it's a lesson of war crime. It's a lesson that humans should never commit again. Nó là một cái bài học mà con người ta không bao giờ nên phạm phải lần nữa, chứ không phải là một bài học về tội ác chiến tranh. I think. Okay, maybe just a different logic. Okay, different way of thinking. Hạt nhân đó, ý em là chiến tranh hạt nhân. I see. It's a lesson of a war crime and nuclear war. Chiến tranh hạt nhân đó, and it's a lesson of war crime and nuclear war. Một bài học của tội chiến tranh và chiến tranh hạt nhân. Okay. Bỏ qua crime. All right, good. I like the way you wrote. Good.
Generally, there was a bit of confusion here, and but that's not really a big deal, I think. Đó, nguyên cái đống này là những cái mà mình biện luận để mà chứng minh được lịch sử là quan trọng nhất. These are your logics to prove that history is the most important. Very good logic. And then you give an example. Very good, rất tốt. Okay, when it comes to science technology, it's smart areas in the prosperous development of some countries. Taking Japan as why Japan again? Why always Japan? Này nó gọi là hơi bị thiên vị nè. Thiên vị Nhật Bản nè. What? Did they fall into an economic crisis? Họ rơi vào Em khủng hoảng là tài chính rơi vào. Rơi vào là fail. This is fail. Kill. Fall, not fall, felt into an economic crisis. Japan fell into fail là quá khứ của nó là fail này mới đúng. Past tense of fall, fell, fallen. This one. Careful. Oh, what did I do? It's fine. Hết hồn. Just fell into an economic crisis and poverty after World War II. I think it's better to write it like this, because remember, make everything clear, write in words, okay? Except from the years, of course, and money. Ngoại trừ tiền bạc, số tiền, tiếp số bạc và số năm, thì những thứ khác mình nên viết, nếu được thì nên viết ra thành chữ đi. Write in words. World War II. It then invested resources in science technology and became we say a power nation, a power country, I think. Or a major power. Một cường quốc lớn, a major power. Became a major power just after 1 to 2 decades. In addition, thanks to the improvement in genre malfunction. What do you mean genre malfunction? Sự biến đổi gen đó thầy. Sorry? Sự biến đổi gen. Sự là sự malfunction là sự hoạt động, nhưng mà nó là sai chức năng hả? Dạ. Nhưng của cái gì? I don't understand what genre malfunction. Của gen. Genre. Là sao chúng ta? It's gene. Đó, thấy chưa? Vì sao chính tả sẽ không hiểu. See, typo mistake leads to misunderstanding. Problem. Không, thầy không có đùa đâu. Thực sự là nhiều khi mà viết sai chính tả người ta hiểu lầm, người ta sẽ ảnh hưởng đến điểm CC lắm luôn á. Mà điểm CC tốn ít nhất là bao nhiêu? 30% số điểm writing của mình rồi. See, typo mistake leads to misunderstanding and decrease in CC score, you see. Gene malfunction come to the light. Okay, there's a logic problem here again. Có một vấn đề logic ở đây. Thêm vào đó, nhờ vào sự phát triển của công nghệ sinh học, cái sự hoạt động sai của gen đã được đưa ra ánh sáng, come to the light. Xong rồi phải sản sinh ra thuốc. Vấn đề là ai sản sinh ra thuốc? Who produces medicine? Come to the light, yes, but who produces medicine? It's not clear, you see, nó không rõ ràng. And it enables scientists to produce medicine
No, this is correct. Nó đúng không sai đâu. Comes to light. This is correct, I think. Okay, but anyway, enabling scientists to produce medicines. Cái chỗ này tại sao phải làm như vậy? Tại vì nó làm cái ý nghĩa nó rõ ràng, you know, ai sản xuất. You need to make it like this because it's clear who produce medicine. You know, enabling scientists to produce medicine against fatal diseases and saving millions of lives in. Wait, could be severely detrimental. Detrimental effect. Detrimental. We say it could be severely damaged. Severely damaged. Could be severely devastated. But severely detrimental is weird. Nghe lạ lắm. Nền kinh tế toàn cầu có thể cực kỳ detrimental. Cực kỳ có hại. Có thể cực kỳ có hại. Bị tổn thất wrong. đúng It's không? not. Nó là phải cực kỳ bị tàn phá mới đúng. The global economic system could be severely damaged or okay, just damage. Severely damaged. Careful. Collocation, be careful with collocation and the logic between the words, you know. Mình phải cẩn thận với cái từ này hay đi kèm từ nào và cái logic nó có áp dụng được hay không cái từ đó. Okay. Alright, in conclusion, either history and science and holds either holds certain advantages as the most significant school subject. Hai cái lận mà. There are two of them, at least two of them. Có vấn đề như thế này. Đó là làm sao? Cả hai đoạn này đương nhiên là Miss Vân đã tranh luận đồng đều hết. Tuy nhiên là Miss Vân lại chọn là cái science technology nó quan trọng hơn. Nhưng mà tại sao nó không có nghe thuyết phục? Nó không thuyết phục. Bây giờ nếu mình chọn cái science technology mình phải viết nhiều hơn và nổi bật lên tại sao nó quan trọng hơn. Trong cái bài này là cả hai bên, hai phần Miss Vân viết rất là đồng đều luôn. Nó không thuyết phục, mà người thấy chuyện đó không? You see? Khỏi câu cuối đi. What do you mean? You want to eliminate the last sentence? Okay, here your two paragraphs are very equal. Okay, you talk very equally about both of them. But then at the end, you said you choose the latter, which is science technology. That doesn't convince me. It's not convincing. You see the problem here? Okay, maybe try to write something to compare between history and science technology. Có thể là mình viết một cái câu nào đó để mà so sánh sự quan trọng giữa hai cái history and science technology. Làm sao mà người ta nghe có thể thuyết phục là mình chọn một cái, you know. Cho nên thà là cái bài này đi, Vân chọn là tôi nghĩ cả hai đều có tầm quan trọng của riêng nó, tức là mình đi nước đôi. Còn hơn là Vân chọn một trong hai. Đó, Miss Vân hiểu không? Yeah. Cái bài này nó cho mình give your own opinion mà. Người ta cho mình chọn. Muốn chọn sao chọn, hoặc là muốn đứng giữa cũng được, thì mình tự tại sao lại phải chọn chi cho nó hai cái đồng đều nhau rồi đi. You know? Because here they ask you to give your own opinion. You can be in the middle if you write like this. You do not have to choose one or two, but you can choose to be in the middle, you know. You can choose to be impartial. Có thể chọn cách đứng trung lập, you see.
Đó, các bạn thấy không? Cái vấn đề về logic, there's a logic problem. I always will see a logic problem. How it is taught by some people that history is the most... Wait. When you talk about a subject in school, should be capitalized. Viết Ok. hoa khi nói về một môn học trong trường. Most vital subject, are you sure? Một trong những môn quan trọng nhất trong trường. Trong khi đó em paraphrase lại thành gì? Là môn học tối quan trọng nhất. Có bằng nhau không? Một trong những môn học quan trọng nhất và là môn học tối quan trọng nhất. Hai cái có bằng nhau không? Dương? Không hề bằng nhau. The two are not the same thing. So history is the most vital subject, but here they ask you, here they said history is one of the most important school subjects. It's not the same thing. Your paraphrasing is problematic. Em paraphrase thất bại rồi nếu làm như vậy. It's the most vital subject. Đó, thêm này vô một cái là cái logic nó cải thiện liền rồi. Just put this one here and the logic improves. One of the most vital subjects. Okay. Wait, crucial in what? Quan trọng cho cái gì mới được chứ? Ok. Wait, what's the background noise? Dương, hình như ai đang ở background, đang bật TV hay là đang nói chuyện ha? Có. Vậy Can you tell them tắt please to keep vì bố silent, con đang nói please? chuyện ở phòng bên ấy. Interesting, why I can hear that? I don't know. Phải bật tai nghe á. Các bé không bật tai nghe. Could be. Bé dùng loa. Oh, never mind, don't worry about it. We can continue. Alright, to a certain extent, I agree that both of them are equally significant. Không, mà thực sự cái bài này mình nghĩ là nên chọn là ở giữa. Tại vì thực sự nếu mình chọn một trong hai á, nó sẽ gây ra một cái sự không có đồng đều, một cái sự mà không công bằng. Cái nào cũng quan trọng cả. I think in this essay you should choose to be, in the middle, because if you choose one of them, it's going to be imbalance, imbalance. Okay. Cái history này là cái chữ lịch sử nói chung thôi, chứ không phải là môn lịch sử, cho nên chỗ này có thể không viết hoa được. Hoặc là chỗ này nếu bạn muốn nói về cái môn lịch sử thì phải viết hoa, nhưng mà chỗ này hoàn toàn có thể bỏ qua được. Here they can talk about history in general, studying history in general, or if you want to say studying the subject of history, then capitalize letter H. Okay. Tickles a learner's fancy. What? Tickle giống kiểu mà gãi ngứa hả? Tickles any learner's fancy. Fancy is an adjective. I think what you meant is fantasy, right? Mộng tưởng, mơ mộng, mộng tưởng. Yeah. Okay, the word you're trying to look for is fantasy. Any learner's fantasy and brings diverse benefits to them. Okay. Tickle fantasy. Interesting. It's interesting to use this word, But it's not wrong either. Nó không sai à? Không phải sợ nó sai. I think it's fine. Đó. Tùy người nha, tùy người chấm nha, có thể họ không chịu đâu nha, có người không chịu đâu, có người sáng tạo thì họ lại chịu. To some creative examiners, they might say, okay, fine, tickle the fantasy is fine, but other people will like, nah. This subject is essential to understand more about the evolution of society and our origin.
Our đây là ai vậy? Của chúng ta là ai vậy? Có nên không? Đại từ nhân xưng. Should we say an our origin? Who? Our? Who is our? And the origin of mankind. Đó, em thấy không? Nguồn gốc của loài người. Thay vì là nguồn gốc của chúng ta. Có thấy là nó bớt đi cái sự mà cá nhân không? You see, it's less personal now because you don't use the personal pronoun anymore. We, yeah. Đại từ nhân xưng làm cho một bài nó trở nên cá nhân hơn là không nên nha. You should not make an essay more personal like this. Mà đang cặp đất nữa rồi. Cặp đất nữa rồi. Mà không, nói thiệt sự cái quan trọng nhất đó là đừng có làm lạc đề. Thứ nhì đó là sao, sự kết nối cái logic, các ý tứ của từng câu nó trôi chảy. Cái thứ ba mới tính đến cái chuyện mà văn phong như thế nào là do là liên quan cái vụ dùng ngôn từ, dùng đại từ nhân xưng hay không nhé. Nhưng mà cái quan trọng nhất cái 1, thứ 2 thôi. I mean, the first most important thing is that you have to answer what they ask you. That is task response. The second most important is, of course, the CC score. How coherent the logic flow between the sentences. The third most important, of course, is the tone. Cái giọng điệu. The tone. Do you use like personal pronouns? Có dùng đại từ nhân xưng không? Tone có trịnh trọng không? Is the tone personal? Is the tone formal, informal, you know? We could have empathy with a wide range of... What? Scarification? What? Sự tạo thành vết sẹo. What? Scarification? Nó sẽ tạo thành vết sẹo. Kiểu đó là một cái vết thương để lại. Learners and learners. Furthermore, learners could develop, sẽ phát triển ra, chứ phải là có. Những người học có thể phát triển ra sự cảm thông. Learners could develop empathy. What is scarification? Sự tạo thành vết sẹo. What do you mean? Nó để lại cái vết thương giống dạng. Now you are trying to use fancy words without understanding what it means. Em dùng những từ nghe nó hầm hố, nhưng mà em thật sự không hiểu được cái nghĩa của nó. Không nên nha, trừ điểm đó nha, bị trừ điểm nha, không có lợi lộc gì đâu nha. Be careful with the logic of everything you use, okay? It's like if you have money and you buy gold and you think that by sticking gold on your body you will look beautiful. No, it's not. Giống như kiểu làm sao, em có tiền giờ em mua vàng đi, xong em dán lên người em nghĩ là đẹp hả? Giống mấy bà dưới quê hả? It's like that. Không phải cứ thấy từ nào sang trọng, thấy từ nào nó sang nhìn nó ban điểm cao là dính vô là được đâu. No, you cannot do that. You cannot just stick every like fancy academic words in there and expect it to work. It doesn't work that way. Remember. A wide range of scars, our ancestor, một cái phạm vi những cái vết sẹo mà tổ tiên chúng ta thông qua nhiều cuộc chiến. Through numerous wars to gain a peaceful nation like today. Like today. Like. Văn nói. Spoken language. Nowadays. Gain a peaceful nation today. We don't say gain a peaceful nation, I think to achieve a peaceful, giành lấy, đạt được tới. I think to achieve is a better word to use in this case. Besides,
Lại provide us nữa rồi, trời ơi. Thì đó, trời có mà là See, bài đại từ nào nhân cặp xưng hết là chữ nơi why rồi. personal pronouns again? Why? Có hết từ rồi thôi. Bên cạnh đó, lịch sử cung cấp cho những bộ óc tò mò, tức là thay thế cho gì? Người học. See, Đúng this rồi is thầy, you đúng can rồi. of course you can be a bit more creative, yeah. Có thể là sáng tạo hơn chút xíu. Người học thì là những bộ óc tò mò muốn hiểu biết. Yeah, the curious minds. Why not? History provides a curious mind with an insight into like our culture. Okay, now I explain why there here can be used. Mình sẽ thích tại sao chữ there ở đây mặc dù là đại từ nhân xưng nhưng lại được sử dụng. Because there here refer to the curious minds. And you can use referral to a noun, but you are not allowed to use personal pronouns, okay? It's not like not allowed, but it makes the tone much more personal, and it should not be like that in academic writing. Cái chữ there ở đây á, mặc dù là nó cũng là một đại từ nhân xưng đấy, nhưng mà nó nhắc lại cái the curious mind này là của những cái người mà tò mò này và cái văn hóa của họ. Nó làm nhiệm vụ là nhắc lại referral to a noun là ok. Nhưng mà nếu mà đứng mình giống kiểu hồi nãy á, giờ mình sửa thì đại từ nhân xưng nó gây ra là nó giảm cái giọng, nó làm cho cái giọng văn á nó bớt trịnh trọng đi và nó cá nhân hơn nhiều, không nên chút nào trong cái văn academic nha mọi người. Ok, Phương với lại Uyên là những bạn vô sau, hy vọng các bạn hiểu được điều này. Hopefully Miss Phương and Miss Thanh Uyên understand this because they are the new students, actually new students in this class. Are you sure you understand? Why? Yeah, your microphone's off. Yes, I understand. Okay, good. And races. Cross-cultural awareness. Sự ý thức về liên văn hóa. For instance, what tends to be flat, which also requires us to have a solid knowledge of our national history, the cultural solubility in the world. Sự hòa tan về văn hóa ha. The cultural solubility in the world. If students could be approached with the most. Đừng có nói chuyện. Okay, lợi ích lịch sử. Okay. Yeah, this paragraph you seem to argue to discuss about the importance of history. On the other hand, we cannot ignore một người không thể nào mà ignore, không thể nào bỏ qua. On the other hand, one cannot ignore. Đó là dùng chữ one này nó không tính như đại từ nhân xưng, mà nó là một cách mà làm cho cái đoạn văn nó trịnh trọng hơn. Using one and once actually one of the way to make the academic writing sounds more formal, you know. One cannot ignore the massive advantages of science and technology. What?
Có cái vấn đề về logic ở trong hai cái câu này. There's a logic problem in here. Who can detect that? Bạn nào có thể tìm ra được cái vấn đề về cái lỗi suy nghĩ ở đây? Hai câu này. Class. Try it. Thử đi mọi người. Nè, thầy đọc ra thì mọi người sẽ hiểu nè. Just read it and you can understand. On the other hand, một mặt thì một người không thể nào bỏ qua được những lợi ích to lớn của khoa học và công nghệ. Chấm. Đặc biệt là ở đời sống hiện đại, phẩy. Lịch sử đã được cân nhắc coi như là nền tảng của những cái đổi mới về công nghệ và những nghiên cứu khoa học phát triển. Tự nhiên cái gì ở chỗ này tự nhiên lại không có động từ ngay đây này. It's like a verb like here. It's weird, you know, because history is a subject here. Consider main verb. The basis for something is the object. Cái này nó là tân ngữ object rồi. Cái này động từ chính là consider nè. History là subject nè, chủ ngữ. Nguyên cái đống này là object. Tự nhiên cái này là một cái động từ ở đây là sao? Why is there a verb here? And then avoid as well. There you go. That's why I said logic problem and grammar problem too. Vấn đề về văn phạm và vấn đề suy luận. Và nó có cái gì kỳ kỳ ngay chỗ này là tự nhiên ngay chấm đầu câu nó lại đặc biệt là. It's like at the beginning of a sentence you say especially something, was like what? I think what you meant is particularly, điển hình là in modern life. Điển hình là trong đời sống hiện đại. Okay, to develop and avoid. Okay, chỉ thêm cái chữ to này thôi. Cái research nói chung, nghiên cứu nói chung là scientific research in general. To develop and avoid previous mistake. Cái chỗ này cần cái to thôi là nó đổi cục diện mọi thứ rồi. You just need to have to develop and avoid something in the past. The apparent. That help them catch up with the development in the digital world. For example, with many advanced technologies, AI and virtual reality being used in diverse fields, implementation, commerce, tourism, and military. Cái này nó chưa thành câu. This is not a full sentence. Nào, ví dụ là phải với nhiều công nghệ hiện đại, ví dụ AI và VR được sử dụng ở những cái mảng đa dạng bao gồm giáo dục, thương mại, du lịch và cái gì ta? Quân đội. Nó thiếu mất cái vế sau rồi. Where's the other one? This is not even a sentence. Cái này cũng không phải là một câu luôn. Không bắt đầu một câu với một cái chữ with như này nha, một cái giới từ như vậy. We don't start a sentence with a preposition, you know. Okay. Tại sao cái này là thành câu chi vậy? Just combine these two. Đó, từ đến đây với cái nhiều công nghệ như vậy ở mảng này phải sinh viên có xu hướng tập trung vào những cái môn đó để mà seek ideal jobs, để mà tìm công việc tối ưu trong tương lai. Nó thành câu rồi đó. This is a sentence now. You know, it become a sentence now. Careful with sentences. Cẩn thận với sự tạo thành câu cú. Careful with sentence formation. All right. Okay, so here is the link between the two subjects.
Đây là một cái liên kết giữa hai cái science and technology và cái history. Ok. Which is okay. What? Mặc dù cái bài này vấn đề y chang như là của Miss Vân rồi đó. Đó là làm sao? Nói hai cái luôn nhưng mà cuối cùng là chọn nè, cái câu cuối này, in conclusion, trong khi tôi tin rằng lịch sử là một cái môn học quan trọng, tôi có lòng tin vào cái vai trò quan trọng của Science and Technology. Nếu con người ta liên kết hiệu quả cả hai chúng lại, điều nào có thể trở thành có thể làm cho chúng trở nên thành công. Nó hỏi người ta hỏi em là ý kiến cá nhân của em nghĩ về hai cái điều này như thế nào, xong rồi em lại nói là tôi nghĩ hai môn này nên kết hợp lại với nhau cho rồi. Wow, Oh, cái kỳ kỳ không? Sounds weird, right? yeah. It's like here you want to connect both of them. Interesting. It's weird, yeah, it's weird in terms of logic, yeah. Về logic nó nghe nó weird, nó kỳ lắm. Okay, you said equally significant. Okay, yes. Here, you said that. Okay. Cái câu này nói chung là nó vẫn gọi là nó vẫn không có tương phản với lại cái câu mở bài của em. This is still it doesn't contradict with your opening yet. Okay. Okay. I think it's okay. I think it's okay, kind of okay. Nghe có vẻ đúng không? Mặc dù về vấn đề logic còn hơi bị nhiều nha. I think your sentence formation, logic problems still a lot. And then your usage of personal pronouns need to be fixed. Nhớ cái vấn đề sử dụng đại từ nhân xưng không? Trời ơi, thầy dạy bao nhiêu rồi? Làm có bao nhiêu bài rồi đó? History. Like nữa nè Nguyên. Vấn đề các bạn phải học từ những bài của những bạn khác nữa nha. Vấn đề mà phạm phải mình phải sửa được nha mọi người. Okay, and support each other. All right, clear. Sounds clear. In my opinion, history gives us. Đó, vấn đề về dùng personal pronouns nè, đại từ nhân xưng nè. Us nè, đó thấy chưa? History provides, không cần biết cho ai đâu, chỉ là cứ biết cung cấp thôi. History provides some knowledge. You don't need to say who give who, just provides some knowledge of the past and lead mankind, đưa loài người into the future. Xong rồi nó cho chúng ta nhiều bài học từ quá khứ. Đó, ba cái câu này giống như là em dành thời gian xong rồi em nặng ra từng câu, nó không liên quan nhau nè. These sentences, it looks like you just keep thinking about ideas and you don't know how to link them together. Em đọc đi, sẽ hiểu được ngay cái vấn đề ngay thôi. Trong nhận định của tôi, lịch sử cung cấp một số kiến thức của quá khứ và dẫn loài người vào tương lai. Nó cho chúng ta nhiều bài học từ quá khứ. Giúp đỡ chúng ta tránh lỗi sai mà đã được thực hiện ở trong lịch sử.
Nghe về logic tiếng Việt thì nghe có vẻ ổn đấy, nhưng về tiếng Anh coi lại coi. Cái này có thành câu không? Is this a sentence? This is not a sentence. And then the link between this one and this one doesn't really work. Cái liên kết giữa cái vế này và cái vế sau là Nguyên, nó không có ổn. Okay, maybe it's better to put this one into a new sentence. Chắc tốt hơn là đưa nó thành một cái câu khác đi. Thêm vào đó cũng sao? It gives it teaches many lessons from the past. It here refer to the word history. Cái chữ it này nó refer, nó nhắc lại cái từ history đằng trước. Nó dạy nhiều bài học từ lịch sử. Không cần biết dạy ai đâu. You don't need to teach who. It teaches enough. Đó, loại trừ được một cái đại từ nhân xưng rồi đó. It's like I'm trying to eliminate personal pronouns now. It teaches many lessons from the past and help us and helps human. Chỗ này nhiều khi không tránh được thì phải. If here you cannot avoid it, then try to use other nouns. Help humans. Wait, do we avoid or do we prevent mistakes? Dùng từ nào là đúng? Nguyên. Do we avoid mistake or do we prevent mistake? Avoid là né tránh mistakes. Prevent là chủ động phòng ngừa. Lỗi sai. Cái nào đúng Nguyên? Which one is correct? Hello Nguyên, are you there? Nguyên ơi, are you there? Hello? I think there's a problem with his microphone, I think. Put him in a waiting room and then put him back. Okay, Nguyên, are you there? Hello? Dạ. Okay. Okay, you're back now. Okay. Em hiểu mấy cái chỗ hồi nãy thầy sửa chưa? You understand what I just corrected for you? Dạ hiểu. But is it avoid or prevent mistakes? Avoid means you passively try to sneak past something. Mình một cách thụ động tìm cách mà né nó qua, đó là avoid. Prevent means you actively take measures to do something, to prevent something from happening. Prevent là mình chủ động, mình dùng những phương pháp nào đó để chống một cái gì đó nó diễn ra. So in this case, prevent mistakes. Okay, That have been done. Cái chỗ mà also it teaches us To make mistake. We say to make mistake. So that's why it's have been made in history. To make mistake, cho nên là mistake that have been made in history. For example, Vietnam is a country that has many years to avoid. What? Nè, cái vấn đề logic của Nguyên rất nặng luôn á. Your logic problem is it's really severe. Ví dụ, Việt Nam là một đất nước mà có nhiều năm để né và bảo vệ đất nước khỏi chiến tranh và những kẻ xâm lược. Có vấn đề gì về logic trong chuyện này? Ai bảo vệ đất nước khỏi chiến tranh và những kẻ xâm lược? Who protects the country from war and invaders? And a country that has many years to avoid what?
Một đất nước có nhiều năm để né cái gì? Cái logic ở đây nó bị vấn đề rõ ràng luôn á. It's a country that has many years. Nó đúng ra phải là gì? Việt Nam là một đất nước đã trải qua nhiều cuộc chiến và người dân đất nước này phải đánh đuổi nhiều kẻ xâm lược. Đó, cái logic và đúng là vậy đó. Là đối tượng nào thực hiện hành động gì? It's a country that that has experienced many wars and its countrymen and its countryman had to fight many invaders. Và những người dân đất nước đó phải đánh nhiều kẻ xâm lược. Đó, cái đó mới đúng logic á. This one is the right logic. In the past, phải, comma, Vietnamese has. Những người Việt Nam, một nhóm người nào đó phải the nha. Remember, the Chinese, the Vietnamese, the Russian, the American, the Japanese. Nhóm người có the. To wage war means you actively cause a war, but this is not true. Gây ra chiến tranh, to wage war là mình chủ động cái chiến tranh, mà trường hợp này nó phải là đã từng có 1000 năm chiến tranh, là mình đâu phải người chủ động. We are not the one, the Vietnamese are not the one that caused the war, you know. So you cannot use the word have wage here. The Vietnamese. Had more than 1,000. Okay. When possible, try to write in words, okay? Khi chỗ nào có thể, hãy viết ra thành chữ như thế này. 1,000 years of war against China, Mongolia, France, and the What? Cái tên nước viết sai vậy? Typo mistakes. The United States of America. For the independence and happiness of Vietnamese citizens. Okay. It is also a big lesson for some countries. Thiếu mối quan hệ nè. Lack the relative pronoun. You lack relative pronouns here. For some countries who want to invade Vietnam and take out the independence of the country. To take out, it's a very spoken language word, you know. Cái từ rất là spoken language. Ngôn ngữ nói. Who want to invade Vietnam and take away. We don't say take out the independence. To take away. Lấy đi. To take away the independence of a country. Cho mình xuyên mạnh để có thể không? Nguyên cái đống này là cái for example để mà làm gì? Cái nhiệm vụ của mấy example này là cái gì? What are these examples for? Chưa. Đọc lại kỹ đi. Những cái example này, một đống này để làm phục vụ mục đích gì? What is the purpose of these examples? Ủa mà tiền. Ngoài đâu? Có tiền. Okay, so I understand that this one is the lesson that help human prevent mistakes. Do not try to take away the independence of a country, something like that. Okay. Bây giờ mà lấy nguyên cho But I feel like ra được nguyên mảnh.
Yes, Uyên, I know. Okay. Lesson, okay. Okay, but lead mankind to the future. This part is weak and there's no nothing to back it up. Cái khúc này nó hơi bị yếu ớt và nó không có cái dòng gì để mà giống như là viết thêm để mà bổ sung thêm cho nó, theo thêm ý cho nó. Em chỉ có bổ sung cái đống này với lại một đống những cái example mà thôi. Cái luận điểm này em bổ sung với một đống examples, nhưng mà cái ý này nó hơi yếu. You see? Need to support this idea. Cần phải support cái ý tưởng này bằng một cái gì đó. Okay, anyway, history so help us. Chỗ này có chữ people helps learners. We can know more about things about our ancestors. Vấn đề y chang như là vấn đề của Dương rồi đó. Same problem like Mr. Dương. Yeah, cái quan trọng là bây giờ cái logic nó ổn đi đã. Rồi bây giờ mình có thể sửa được những cái vấn đề này sau ha. As long as your logic works first, you have to work on that, yes. And then we can fix those personal pronouns later, okay? Let's understand the original country and people. Cái khúc này nó giống như là đúng ra nó phải là cái ý để mà nó bổ trợ cho cái chỗ này nè. Like this part sounds like it supports the first idea here, provide knowledge of the past and leads mankind to the future, you know. Okay, it works as a good support for here, I think. Anyway, I cannot deny the import. Lại tôi không thể chán ghê. Tôi không thể chối bỏ sự quan trọng thì bây giờ biến thành là không thể có một sự chối bỏ nào. Không thể có một sự chối bỏ nào cho sự quan trọng của lịch sử và của science and technology. There can be no denial. Check the word. It's a noun. Denial. A statement something is not true and does not exist. Một cái câu để nói ra cái gì đó không đúng hoặc không hiện hữu. Một lời chối bỏ. There can be no denial. Không thể có một lời chối bỏ nào cho sự quan trọng của science and technology. Đó, các bạn thấy không? Bỏ được bao nhiêu cái personal pronouns, cái đại từ nhân xưng. There can be no denial. Denial of, I think. Denial of. There can be no denial of the importance of science and technology. Nowadays, our lives. Nowadays humans' lives are more modernized, được hiện đại hóa hơn, are more modernized. And the technology helps us giúp rất nhiều đi, đừng có giúp ai, giúp rất nhiều đi. Helps greatly in many aspects of living. In many aspects of living. Trong nhiều khía cạnh của sự sống. In many aspects of living. In the economy, technology contributes many things in the development of the country. Like. Văn nói. Spoken language.
lấy Japan như một ví dụ. Taking Japan as taking the country of Japan. Lấy đất nước Nhật Bản như một ví dụ. Take the country of Japan as an example. Như một ví dụ. Cái chỗ này day được nha, chấp nhận được. Tại vì nó refer cho cái từ Japan. Nó nhiệm vụ của nó là nó nhắc lại cái từ Japan này, nên day này chấp nhận được. Day here is okay because it refers to the word Japan here. Why I fix this one so it become like a past tense passive or past tense? Because the fact that they were defeated, it happened in the past already, and it has no link to the present. Cái chuyện họ bị đánh bại nó diễn ra trong quá khứ rồi, và trong cái trường hợp này nó chẳng có liên quan gì đến hiện tại cả, cho nên mình không dùng hiện tại hoàn thành. They were defeated by the Allies after. No, it's not true. They were defeated by the Allies at the end of World War II, not after World War II. Họ bị đánh bại ở khúc cuối của chiến tranh thế giới thứ hai, chứ không phải là bị đánh bại sau thế chiến thứ hai. Or you can say during World War II. Their economy Someone send me something? Okay, I can hear you now. Okay. Sau thế chiến thứ hai, nền kinh tế của họ đã bị đóng băng và họ phải phụ thuộc vào người Mỹ, nhưng mà sau đó họ ráng làm cái gì, làm tất cả mọi thứ, và bao gồm phát triển công nghệ. Thì nghe nó rất là hợp văn nói, nhưng mà là văn viết em. Come on, this is still spoken language, but we are writing an academic writing, remember. Okay, just to be clear. Put a strong focus on. Nhưng mà sau đó Nhật Bản đặt một cái sự tập trung mạnh vào sự phát triển công nghệ. But after that, Japan put a strong focus on developing technology. Okay. Lại power country, cái này mượn của ai vậy? Are you borrowing it from Miss Vân? Excuse me. One of the richest and the most powerful countries. One of the richest and the most powerful countries. In Asia, by using technology in producing. I think using technology in production is better. Nói chung là
Nếu được á, thì mình nên sử dụng những cái danh từ thật sự chứ đừng dùng cái verb in như danh từ. Tại vì nó giống như là mình nên sử dụng danh từ thực sự đi. Try to use real nouns instead of like verb ing forms as a noun, you know. And service. Service nói chung thôi, like just service in general. Okay. Also science contributes to many aspects of the living. I think of life. Nhiều khía cạnh cuộc sống. Living là cái chuyện sống. Life với living nhớ khác nhau không Nguyên? You remember the difference between life and living? Cuộc sống, còn living là trong quá trình sống làm gì? Aspects of life, nhiều khía cạnh cuộc sống, chứ không phải là nhiều khía cạnh của chuyện sống. And okay, this part you're trying to prove that science technology is really important. Yes, but you also mentioned that history is also very important too. Okay, let's see now in conclusion. History is important to a citizen of their. It's a strange conclusion. Một cái kết luận khá lạ lùng. Kết luận lại, lịch sử là quan trọng đối với một công dân về cái sự yêu nước của họ. What the hell? It's important to citizens, to people. Let's just say lịch sử là quan trọng đối với công dân hay lịch sử là quan trọng đối với con người? Đương nhiên là con người, nó nghe nó ổn hơn rồi. It's better to say history is important to people and their patriotism, và cái sự yêu nước của họ. While science technology helps citizens in their life and development of mankind, giúp công dân trong đời sống phát triển. Do đó thì sao? Nó giống như là nó phải dẫn đến một cái điều gì đó đằng sau đó. It seems to be like there's something missing, like a sentence. Because after you say history is important for people and their patriotism, why science technology helps citizens in their life and the development of mankind, it leads to something. Nó giống như thiếu cái gì đó, nó dẫn đến cái gì đó đằng sau. Therefore, what? Alright. Now, Miss Thanh Thảo, your turn. I need to speed up, otherwise. Okay. Tiếng Anh giọng Anh. British English. Mình đang nói về cái môn lịch sử, môn khoa học và công nghệ. Mình viết qua hết nha, tại vì nó là cái tên môn học mà it's a name of the subject here. To advocate something, ủng hộ cái gì đó. To advocate something, chứ không phải là advocate for something nha. No, there's no preposition, không có giới từ. To advocate the history subject. Okay, sorry. People who advocate a history subject says that it is the most crucial. Nhưng mà những người mà ủng hộ cho cái môn học lịch sử nói rằng nó là cái môn quan trọng nhất.
Cả hai luận điểm này đều là đáng tranh luận ở thế giới ngày nay. Both the points are arguable mới đúng nhá, arguably nha. Phải dùng đúng cái tính từ ở đây. You need to use the right adjective here. Thầy ơi, làm sao để mà dùng đúng tính từ, động từ như thầy? Làm Thì sao trong để mà chỗ này dùng chỗ này là động từ to be nè. Thì đằng sau đó phải là cái gì? Nó trong sau đó nó phải là một cái tính từ, tại vì đằng sau này nó không hề có một cái gì khác. Yeah. Cả hai luận điểm này đều đáng tranh luận. Thì cái chữ đáng tranh luận nó phải là tính từ mới đúng chứ. Dạ. Đúng không các bạn? Both the points are arguable in today's world. I think that science and technology deserve more to learn than his. What? Deserve to be learned more than history, I think. Deserve to be learned more than history. Tôi nghĩ rằng science and technology xứng đáng được học nhiều hơn là môn lịch sử. Tại vì cái môn đó nó không tự học được, nó phải được con người ta học nó. The subject must be learned by people, you know. Deserve to be learned more than history. Nếu em nói là nó xứng đáng được học nhiều hơn là môn lịch sử thì tức là làm sao? Là nó quan trọng hơn, cái nào quan trọng hơn? Firstly, people learning about knowledge and events of current past can help understand, like us nè, các bạn bị dính bây giờ cái vấn đề mà logic á, sau khi các bạn sửa được xong cái đó thì các bạn làm ơn sửa dùm cho thầy luôn cái chuyện mà đại từ nhân xưng các thứ nha. Mình nên làm sao cái giọng văn đó, nó gọi là đỡ phèn thiệt luôn á, cho nó nghe nó đỡ cá nhân hơn. Try to improve on your logic and then you can fix the personal pronouns problem. Can help others, có thể giúp những người khác hiểu được cái tổ tiên của họ. Can help others understand their ancestor and a war against the enemy to protect their nations. For instance, during a period from... Okay. Em viết chữ quy là cái giống như là coi như cái người giám khảo sẽ hiểu được tiếng Anh Việt Nam đó. Cái người giám khảo đó đâu không phải người Việt thì sao? What if the examiners are not Vietnamese? You using the personal pronouns like you think that the examiner will understand, but no, they're not. They will not. During the period from 1955 to 75, the Vietnamese. Mình đứng với khía cạnh mình là người nào, mình phải hiểu cái người examiner. Nhiều khi không phải người Việt không hiểu được là chúng ta đây là ai. Nó đâu có bao gồm cái người examiner đâu, bao gồm đâu. You have to understand for the examiners. So what if they're not Vietnamese? You have to try to avoid using personal pronouns. Là ráng né tránh sử dụng mấy cái đại từ nhân xưng nha. A powerhouse at the time, very good. Một cái nhà mạnh, a powerhouse là cường quốc. Ok, cường quốc đó, powerhouse. Tự nhiên những quân đội của tôi đã bị phục kích trong rừng sâu. What? What? Ý em nói là quân đội Mỹ phải không? You mean the American armies? không quân đội của chúng ta, kiểu quân đội Việt Nam á thầy. Alright, the Vietnamese army. Tuy nhiên
The North Vietnamese Army. Nó rõ là quân đội nào. You need to say which army. The North Vietnamese Army will ambush in a deep forest, hid in the high hills. Họ bị đánh ở trên đồi cao hay là họ đánh ở trên đồi cao? Dạ, họ đánh. Okay, they actively hit the enemy in the high hills. Okay. But were they ambushed or were they ambushing people? Bị động hay chủ động? Ambushing thầy. Okay, they are the one who ambush, right? Họ chủ động ambush. Okay. The North Vietnamese Army ambush in okay, good. Đó, cái vụ mà cái logic là cái động từ nào thay đổi bị động hay chủ động đó nha, nó ảnh hưởng đến cái logic của cả câu, xong hiểu vậy đó. Nếu các bạn xài không đúng. Careful with the use of passive or active verb, okay? Otherwise it will affect the meaning of a sentence. What? The ancients? Những người cổ đại hả? Như thứ hai là con người ngày nay có thể biết và né những cái lỗi sai mà những người cổ đại đã trải qua. What? Những người xưa thầy. Người xưa. Oh my god, the ancient. We don't say the ancient anymore. Ủa chứ người xưa không phải dùng từ này thầy. Người xưa không phải là người cổ đại em. Người cổ đại là người sống ở thời tiền sử, thời xa xưa, thời mà cái triệu năm về trước á. It's like that. Thời cả chục ngàn năm về trước á. I think what you meant to say is bậc cha ông, right? Người xưa về bậc cha ông đúng không? Dạ. You want to say our forefathers. The forefathers. Bậc cha ông. The forefathers. Nhớ từ này không? You remember this word? Dạ không. Okay, you don't, of course not. Okay, for mean before. Fathers, of course, những bậc cha ông đi trước. Forefathers. The people who have lived there many generations before you. Sống ở đó nhiều thế hệ trước mình, gọi là forefathers, okay? Yeah. Experience and made. That their forefathers experienced and made. Vì thế, therefore, có thể né cái chuyện là chúng ta dễ dàng có những vấn đề được giải quyết nhanh chóng thì bạn biến thành là những vấn đề có thể được giải quyết nhanh chóng. Just use a passive form to eliminate personal pronouns. Bỏ mấy cái đại từ nhân xưng bằng cách dùng thể bị động. Therefore, problems can be solved rapidly. Đó, né được đối tượng là thực hiện hành động liền luôn. Vấn đề có thể giải quyết một cách nhanh chóng vì có nhiều kinh nghiệm hơn trong quá khứ. Bởi vì có nhiều kinh nghiệm, due to having more experience than in the past. Okay. Nói chung là về task response các bạn không có bị lạc đề. Nói chung là đỡ được cái điểm đó là coi như là đỡ chết lắm rồi đó. Là thầy đỡ cho các bạn được 40% số điểm rồi đó. As long as you do the task response right and then you do not go out of topic, that's 40% of your victory. 40% của sự thành công rồi đó. Now you have to look at the logic between the sentences. 30% of your victory is there. 30% của cái chuyện thành bại, cái điểm số IELTS writing là do cái sự kết nối các câu CC á, coherence and cohesion á. Kết nối logic á.
What? There's also many advantages. For example, in the COVID-19 period. Cannot đi chung nhau nha mọi người. Cannot is one word, remember. Cannot go to school. Nhớ không? Can, cannot, may, might are modal verbs. And after modal verbs, plus verb in their natural forms. Okay? Những cái động từ khiếm khuyết modal verbs như là can, cannot, may, might, should, ought to, must. Đằng sau đó là động từ ở thể nguyên mẫu, thể tự nhiên á. Go to stay at school. What? If hadn't what? If there was no science technology. Trả lời cái gì này? What's that? Thôi, làm ơn. Sửa cái chỗ này dùm thầy không hiểu luôn á. I don't have no idea what you're writing here. Kiểu dạng như là học sinh nếu như không có công nghệ và ấy thì học sinh có thể làm chậm cái việc học. Vì thế Bộ Giáo dục đã kiểu dạng như là Em viết lại giải câu đó đây. quyết. No, thầy không có chữa lại câu đó đâu. Câu đó em phải tự viết. You need to rewrite that because you can do that. But I'm not going to fix that. Em tự viết đi. Không, cái câu đó em phải tự sửa được. Tại vì em phải hiểu được cái logic như vậy. Ok, bây giờ nếu không có khoa học và công nghệ, phải học sinh có thể bị interrupted, bị ngăn cản trong việc học của họ, interrupted in their study. Vì thế, therefore, Bộ Giáo dục làm sao đó. Đó, cái logic nó phải rõ ràng như vậy. Ai thực hiện hành động dẫn đến điều gì? It's like that. Thảo thật làm được. You can do that yourself. In addition, the latter work for the standard of living. What? Latter work? Thông tin quan trọng là information important hả em? Some tips and lives. Sai nhiều quá. Oh my god. Trong IELTS tránh không có chuyện mà và so on and so on như vậy nha, không có chuyện vân vân và vân vân đâu nha. Tuyệt đối không, tại vì mình chỉ dùng chữ vân vân khi nào mình không muốn nói nữa, không muốn cho người ta biết thêm thông tin, hoặc là mình cạn ý, mình mới vân vân. Nhưng mà trong IELTS bắt buộc là phải nói rõ ràng ra những cái mình nói, không có được ẩn ý, không có được mà giống kiểu mà viết làm sao thật khó hiểu. No, làm bị mất điểm ráng chịu. Remember, in IELTS, you need to make everything clear. You cannot write etc, no etc, no nothing like that. Okay. So, giữa hai cái nào đó phải có and hoặc or. Between the two examples, you need to write and or or. Bắt đầu một câu có and và or nha. When you start a sentence, it should not have and or. You can say in addition, thêm vào đó, thay vì là và. Some diseases in the past had no cure. The technology and science development.
Nè, cái chỗ này nó có một cái giới từ in ở đây, thì nguyên cái đống này nó không thể nào làm chủ ngữ được nha. So nè, cái vấn đề đây là logic nữa nè. Một số bệnh tật trong quá khứ đã không có lời giải, đã không có thuốc chữa, nhưng trong công nghệ ngày nay trong khoa học và công nghệ nay phát triển có thể làm gì nữa, có thể. Thì sao? Công nghệ ngày nay và sự phát triển khoa học thì nó làm chủ ngữ được, nhưng mà trong công nghệ ngày nay và sự phát triển khoa học, trong cái gì đó nguyên đống đó thì không làm chủ ngữ được nha. Một cái câu á, một cái chủ ngữ nó không bắt đầu bằng một cái giới từ như vậy đâu. A subject does not start with a preposition like this. Be careful. So here, eliminate it. But today's technology and science development can make it possible for patients to reduce pain optimally and complete treatment without pain. Okay, good. Right. In conclusion, both the subjects of history and science. Tên môn học phải viết hoa. The name of the subject capitalized. Have their own benefits. Tại vì nhiều cái mà. There are many of them. For learners. Đầu cái câu không có but, không có and, không có or nha. There's no but and or at the beginning of a sentence. You can change to however. Tuy nhiên, phải. I support the view that subjects like such as. Dính này hoài luôn á các bạn ơi. Học để ý giùm thầy đi, trời ơi. Khổ ghê. Cái bài này nó vẫn có một vấn đề y chang như là bài của Miss Vân rồi đó. Đó là làm sao? Hai đoạn phân bài đều nói gần ngang nhau về cái độ quan trọng của hai thứ này, nhưng cuối cùng là em lại chọn một thứ. Nó nghe không thuyết phục. You know, same problem like Miss Vân. Your two body paragraphs talk about history, science, technology equally, but then at the end you choose science and technology. You chose it, but it's not convincing at all. Why you chose it? Tại sao lại chọn nó? Nó phải có một cái đoạn để mà nó gọi là chứng minh được là science and technology đáng chọn hơn. You need like at least a sentence or two to prove that science and technology is a bit more important. Or you can write longer paragraph for science and technology. Có thể viết dài hơn cái đoạn về science technology so với lại history. Okay, Miss Uyên. What? Unarguably. What is unarguably? Nó không có từ này nha. There's no word like this. Or maybe inarguably. Có nhiều cái từ á, nó không được chấp nhận nha, các bạn đừng có chế ra nha. There's some words that is not even in the dictionary yet. Don't try to invent new words, okay? Okay. Okay. Tự nhiên đầu bài không còn tranh cãi gì nữa. Phải. Nó kỳ kỳ không? Tự nhiên vô đầu bài không còn tranh cãi gì nữa. Phải. Thế nó kỳ kỳ không? At the beginning and then you say not arguably. Để tránh cho nó nghe kỳ kỳ như vậy, có thể ghi là it is a fact that, là một sự thật hiển nhiên, có một sự thật hiển nhiên rằng. It is a fact that là một sự thật hiển nhiên luôn rồi. It is a fact that the improvement in people's living standard owes much to technical advances or technological advances.
Technical là về kỹ thuật, còn technological là về công nghệ. Em ý làm từ nào? Đó là một sự thực hiển nhiên rằng... Nói đi em, nói đi. Tên của công nghệ thầy, công nghệ tiên tiến. Technical là về kỹ thuật nha. Còn cái từ của em nói là technological. Technological. Ok. Hoàng còn bài của ai nữa gì? I have a lot more. Thanh Phương nữa. Ok. Like nữa nè. Cái chỗ này á, cái paraphrase nó lại sai ý của đề bài rồi. This is a wrong paraphrasing. It doesn't really reflect the question. The question does not argue whether students should learn about crucial fields such as technology and science or in history. Look at the title of the essay again. The essay title only say that which one is the most important school subject. It does not discuss whether students should learn this or not that. Do you understand? Yes, I understand. Cái đề bài nó không có nói về cái chuyện là sinh viên học sinh nên học cái gì, mà nó chỉ nói là cái nào quan trọng hơn thôi. Cho nên là khi em paraphrase phải cẩn thận, rất cẩn thận nha. Ok. I'm not so sure, but it is not entirely wrong. Nó cũng chẳng có hoàn toàn sai nữa. From my perspective, there are many facts to show the importance of history. Từ những cái cách nhìn nhận của tôi, có nhiều cái facts, nhiều cái sự thật hiển nhiên để show được sự quan trọng của lịch sử. On the one hand, history helps the new generation. Đó, mình đề quan hệ không xác định. Để cho thông tin phụ thêm nè, nó cần dấu phẩy đây. You need a comma here. Because this one is an indefinite relative clause to give extra information. So there should be a comma here. Nguyên cái chuyện này đằng trước này nó mới cho họ cái xác định ra bản sắc dân tộc. Chứ không phải cái mẫu hình chữ values này nó giúp cho họ có bản sắc nha. Nhưng giá trị này nó không cho họ bản sắc đâu. Mà nguyên cái điều trước này nè, lịch sử giúp những thế hệ mới để hiểu được cái văn hóa và những giá trị của họ. Thì nguyên cái đống này nó mới cho họ cái bản sắc của họ. Em hiểu không? Em hiểu. The whole thing here actually gives them identity, not just the word value. So that's why I put it in an indefinite relative clause. Mình để quan hệ không xác định là như vậy đó. Ok, descendants là hậu duệ. Giống như nó thiếu một cái từ nối nè. Vì thế những người hậu duệ nghe nó ổn hơn không? It sounds a bit better with linking words, you know, linking devices. Therefore, this will be able to understand the roots. Hả? Con có việc cái thầy, thì con leave trước cái thầy. Okay, go. Just go sleep. Go to sleep now. Con có việc thôi ạ. Okay, bye. Bye. And how human beings. Thầy nhớ human beings là nó không có dấu gạch như vậy. If I remember right, human beings
are written like this. And there is no hyphen. There's no hyphen like this. Nhớ là không có dấu gạch ngang gì đâu. Which can inaugurate. To put someone in an official position with a ceremony. Đặt một người vào vị trí chính thức cho một cái nghi lễ. To put something into use or action officially. To mark the beginning of a new period or start activity. Tạo ra hả? Be careful when you use like fancy words like this. Cẩn thận khi mình dùng những cái từ mình nó phức tạp, mình nó mệt mỏi như vậy nha. Rất là dễ xài sai luôn á. Which can create a sense of belonging. Tạo một cảm giác thuộc về. For instance, in Vietnam, students study ancient times, which date back to and they feel honored about the ancient Vietnamese science. Đâu phải ai cũng cảm thấy honor. Cho nên là nên dùng những từ mà nó lấp lửng hơn, nó thể hiện cái tần suất thấp hơn để mà nó tăng cái sự mềm mại của cái cuộc tranh luận này ra. Nó khách quan hơn, đâu phải ai cũng feel honored. Not everyone feel honored, you know. So use these adverb of frequency to soften the argument, làm mềm mại cuộc tranh luận ra. Đâu phải lúc nào cũng câu khẳng định đâu. Mọi người nhớ gì đó không? Mình đã học những điều này rồi. We learned this one already. You should not always use like affirmative sentences. Sometimes use like can, you use modal verb, you know, can, may, can, could, may, might, should, something like that, to soften the argument. For that reason, the knowledge about bygone days, cái kiến thức về những ngày đã trôi qua, plays a vital role for people to remember the past and discover their cultural identities. Giúp cho con người ta nhớ được quá khứ và phát hiện ra những cái bản sắc văn hóa của họ. Okay, sounds good. Nếu em ghi là có nhiều cái sự thật hiển nhiên để show sự quan trọng của lịch sử, tức là làm sao? Tức là em đang ủng hộ lịch sử nếu em chỉ nói như vậy. If you write like this, it seems like you are supporting history. But then you should write more about history, I think. Thì em phải viết nhiều hơn lịch sử chứ, tại sao cái phần lịch sử nó có vẻ nó ít hơn là phần này vậy? Why your history part is a bit like shorter than the other? Uyên tắt mic sao thầy biết em đang nói gì? Dạ. Defend yourself. Lúc này con Defend yourself. Hãy phòng và hãy bây giờ em giống như em đang đi defend thesis, giống như đang đi bảo vệ luận án tiến sĩ, luận án thạc sĩ vậy đó. Em viết như thế này em phải defend được trước hội đồng chẳng hạn. If you write like this, you have to defend in front of like a council if you are defending your thesis. So I'm asking you to defend your ideas now. What's wrong? What's wrong? In a class like this, you're learning logic. You're learning a lot of things. So you need to defend your ideas. That is how you learn. Học thì phải biết cách bảo vệ lại cái kiến thức của mình và tranh luận, thế mới gọi là học. That's why I asked you to defend your ideas. Yeah, you're so lazy to think now. I know, it's about 10 o'clock now. But technology and science have anything to tell more than history, but I You want should talk more about history if you're supporting history. yes. No, I want to support history. There you go. You should support history more, you see. Yeah. Đó là một cái vấn đề lớn luôn á.
về cái điểm CC ấy, nó không ăn nhập với nhau, you know. So the logic flow in the whole essay is like problematic if you do not write like more about history because you are trying to support history. Day, okay, stand for money, okay. Dùng nó thay thế chữ money. Okay, cryptocurrencies. To create the cryptos, one need to have the high knowledge of programming. I don't think it's high knowledge. It's the specialist knowledge. Kiến thức chuyên ngành. Specialist knowledge. Right. And also about new technologies to make the current one safer, okay. Enlistment. Careful the word you're using. Cẩn thận cái từ mình sử dụng. Nhiều khi nó không đúng á. Okay, this is a good part because it compares like why study this, why not that. Why is no more important, and this is a very important part, you know, that the other students is lacking. Rất nhiều các bạn khác thiếu một cái phần này, đó là cái phần mà gọi là cái gì? So sánh. Tại sao tôi chọn cái này, tại sao tôi chọn cái kia? Đó, so sánh cái này, phần này quan trọng, bạn coi kỹ đi. Look at this one, very important. Mà các bạn nãy giờ mình cảm thấy là thiếu phần này nè. Nhưng nếu mà em so sánh kiểu vậy là em lại nói tốt hơn về science technology rồi, nó đâu có giống cái em lựa chọn lúc đầu đâu. But if you do this, you sound like you are trying to make history sounds like less important now, which is weird, you know. What? Science-based subject, remember. Part of what's it called? Compound adjective. It should be linked by hyphens, you know. Những cái phần của một cái tính từ ghép nó phải được kết nối với nhau bởi những dấu hyphen, dấu gạch ngang. What? Yeah, nó nghe nó không có đồng nhất. It doesn't sound convincing at all because you're writing a lot about science and technology and you said that I choose history. It's weird, you know. Nghe không ổn về logic. Okay, tell me San Phương, bear with me, I'm gonna do this. Sorry. Discipline like. Come. Yeah. Hey, sir. You're so warm. Science and technology are more significant than history. From my point of view, I believe that every subject has equal value and utility. Wait, Trời, vừa hắt xì hả con? And utility. Usefulness of something. Formal, very good. Sự hữu dụng của cái gì đó. Okay, very good.
Okay, on the one hand, there are some people. Thiếu mệnh đề quan hệ nè. You lack relative pronouns here. Having an understanding is not an ability, because this is just an understanding. It's not like you can do something with that. Có một cái sự hiểu một cái sự kiện lịch sử, nó không phải là một cái khả năng, mà nó là kiến thức thôi. Khả năng thì mình có thể làm được cái gì đó với cái kiến thức đó chẳng hạn. It's a necessary knowledge. Therefore, history appears to have a significant impact. Đúng rồi, mình sử dụng cái dấu chấm phẩy là chính xác. The use of the semicolon here is good because it links together ideas that are still related to each other. Because these things are related to here. Chỗ này, cái khúc này nó vẫn liên quan khúc bên trên này, cho nên dùng cái chấm phẩy này là chính xác để kết nối các phần lại với nhau. Therefore, history appears to have a significant impact in the discipline taught in school for the individuals. Nè, vấn đề logic ở đây nghiêm trọng, hơi bị nghiêm trọng, mà có thể hơi nghiêm trọng. There's a logic problem here. Một mặt là có một số người mà thực sự hứng thú về những sự kiện lịch sử và những cái kiến thức lịch sử chấm. Những người đó cũng nghĩ rằng có cái sự hiểu cơ bản về những sự kiện lịch sử là một cái kiến thức cần thiết cho mỗi người. Vì thế, lịch sử có vẻ như có một tác động lớn lên trong những cái ngành học được dạy ở trong trường và cho những cá nhân này. Oh, I understand it now. No problem, I guess. Chắc chắn có vấn đề đâu, I think. Nhiều khi nhìn đâu không thấy vấn đề. So, like sometimes if I correct essays a lot, I can look at many things and I see problems. Cho những người này thì nó mới có một cái tác động lớn thôi. It is true that understanding the past may be highly advantageous for us là ai vậy? Là đại từ nhân xưng nè. May be highly advantageous for people since the awareness of the mistakes made, từ khi cái sự mà ý thức về những cái lỗi sai được tạo ra, since the awareness of the mistake made can prevent, cái chỗ này là rút gọn mà này quan hệ nè. This one is a contraction of relative clause. Rút gọn thôi. Mistake that were made can prevent future unfavorable events from occurring. In other words, it can prevent make the same error repeatedly. Okay, good. Trời ơi, đòi ăn hả con? Đến giờ ăn rồi. It's time for my cat to eat now and she's demanding. Chờ xíu đi, tôi dạy xong đã có tiền mua đồ ăn cho ăn nghe chưa? Just wait for me. I need to teach and then I'll have money to buy your food, okay? Okay. Wait, do not use abbreviations. Đừng dùng những cái
viết tắt như vậy nha, bắt buộc phải viết ra rõ ràng hết. Vậy vì IELTS nó trọng cái sự rõ ràng và chính xác. In the IELTS language, in the IELTS exam, you need to write everything down. Do not use abbreviations because it needs to be clear. Clarity is important in IELTS. Assume a critical role. Very good. Sử dụng đúng động từ trong trong trường hợp này. Trong trường hợp này mình sử dụng đúng động từ. You use the word assume in a correct way. Assume a critical role. Có một vai trò chính yếu. And are given greater prominence than others. Và được cho một cái sự mà quan trọng hơn nhiều so với những người khác. Such as history. Nó giống như là cái câu này nó là cái thành quả, cái hệ quả của cái điều trước đó vậy đó. It's like this sentence should be like, you know, the end result of what has been said before. So therefore, vì thế. Okay. Tuy nhiên, cái câu này nó lại đưa ra một cái vấn đề, đó là tuy nhiên nhiều sinh viên học sinh là pay adequate attention since they're also more engaged in scientific studies. Cái mối quan hệ của các câu bạn xem là cái ý của nó có ngược với nhau không, hay có quan hệ bổ trợ cho nhau hay gì đó. Look at you need to look at the relationship between sentences. So you can use the right linking words để mình có thể sử dụng được cái từ nối cho phù hợp. Okay. In conclusion, history has lost some of its significance in some people's perceptions. As a result, the rising relevance of science and technology courses. Nó không phải là topic, không phải là chủ đề, mà nó là môn học, đúng không? It's not a topic, but it's actually the whole subject. So use the right word, be careful. Phải dùng từ đúng nha. Has a purpose of its own, making it inappropriate to prioritize one above the others. Ủa cái kết luận sao nghe nó perfect quá vậy? Cái kết luận sao nghe nó hoàn mỹ quá vậy? Làm cho nó không hợp lý để mà cứ ưu tiên một môn so với những môn khác. Moment. Ok, cái bài này em nói chuyện nước đôi đứng giữa. Ok, fine, ổn. Alright. Nói chung là cái vấn đề của Thanh Uyên á, Thanh Phương chứ sorry, là Phương xem cái mối quan hệ với các câu nó hơi bị thiếu cái từ nối. There's a lack of linking words, linking devices, and also you have a problem with personal pronouns too. Em có vấn đề với lại sử dụng cái đại từ nhân xưng nữa. Ok, any question please? Các câu trả lời, câu hỏi gì mọi người? Any question? No? Are you sure you understand this? Các bạn có chắc là các bạn hiểu cái bài hôm nay không? You need to rewrite this one at home, okay? Try to rewrite on your own. Yes. This video. Yes, you need to reread this video many times. Phải đọc đi đọc lại, coi tới coi lui nhiều, xong rồi luyện viết lại nó mới được nha. You need to review this video and rewrite again, you know. Okay, so next time we'll do what? I think next time it's time for Cam 13 and test 4, right? Writing test 1. Okay. Okay, but that's the story of next time. I'll see you then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button
so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.